Chào các bạn, chị giới thiệu với các bạn cách học từ vựng hiệu quả hoàn toàn free bằng phần mềm Cram nhé. Trên thanh địa chỉ các bạn gõ cram.com và đây là trang chủ. Các bạn chọn vào Sign in. Rồi, các bạn chọn tên đăng nhập và đặt password. Với những bạn chưa có tài khoản, các bạn có thể sign up hoàn toàn dễ dàng ở đây. Nhớ click Remember Me để lần sau không phải gõ username và password lần nữa nhé. Sign in. Ở đây có sẵn một bộ flashcard Unit 3 gồm có 3 từ vựng. Chị để public và được tạo vào ngày 26 tháng 3 năm 2020. Để cho thêm flashcard vào bộ từ vựng này, chúng ta sẽ click vào biểu tượng có hình cái bút trên tờ giấy đó. Các bạn chú ý này, chúng ta sẽ để tiếng Việt trước và để tiếng Anh sau, thì lát nữa chúng ta chơi game nó sẽ không bị đảo lộn. Chị sẽ thêm một card ở đây. Ví dụ như là phi hành gia. Và đây là một danh từ. Chúng ta sẽ có phi hành gia là gì các bạn? Astronaut. Ok. Chị sẽ ấn Update Set. Vậy là chúng ta đã có 4 card trong bộ flashcard này. Trong trường hợp các bạn muốn tạo một bộ mới hoàn toàn, chúng ta sẽ ấn vào Create Flashcards. Ví dụ như là Unit 2 Community. Các bạn để public để mọi người cùng chơi nhé. Chúng ta sẽ có từ thỏa hiệp, học ở dạng động từ. Tiếng Anh là gì các bạn? Compromise. Các bạn ấn Tab để chuyển sang ô tiếp theo. Thương lượng. Tiếng Anh động từ thương lượng là gì các bạn? Negotiate. Hợp tác. Động từ hợp tác tiếng Anh là gì các bạn? Cooperate. Và tương tự các bạn sẽ ấn Create Set. Trong chương trình học của Cram rất đa dạng. Đầu tiên là flashcard, memorize, test và games. Chúng ta sẽ đi qua từng dạng một nhé. Flashcard trước. Rồi, chúng ta sẽ có này previous, tức là trước đó. Shuffle, các bạn có thể trao đổi các thẻ với nhau. Front first, mặt trước hay mặt sau trước. Nếu mà các bạn ấn vào đây, bạn sẽ thấy là mặt trước nó sẽ hiện trước. Front first. Nếu ấn vào đây thì sẽ hiện ra mặt sau. Đó, và nếu ấn vào both sides, các bạn sẽ học được cả hai mặt. Và các bạn sẽ ấn vào đây để nghe từ vựng đọc như thế nào. Compromise. Compromise. Tương tự như vậy chúng ta học tiếp. Negotiate. Negotiate. Negotiate là gì các bạn? Thương lượng đúng không? Chúng ta nhìn vào both sides. Negotiate. Negotiate. Học tiếp. Cooperate. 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 Ok. Compromise. Vậy là chúng ta đã học xong nha. Sang phần memorize để nhớ những từ vựng này. Thỏa hiệp, tiếng Anh là... Đúng rồi. Compromise. Yeah, I got it right. Thương lượng, tiếng Anh là negotiate. Muốn nghe cách đọc này. Negotiate. Negotiate. I got it right. Hợp tác. Cooperate. Cooperate.
Yeah, và chị đúng hết tất cả. Chúng ta sang phần test nhé. Rồi, chúng ta thấy này, cooperate. Ở đây đúng chưa? Chúng ta phải chọn nghĩa của một trong 3 từ này. Từ nào đúng với lại nghĩa của từ cooperate? Đúng rồi, đó chính là hợp tác. Negotiate nghĩa là C, thương lượng, và compromise cuối cùng sẽ là thỏa hiệp. Ok, get answer 100%. Chúng ta sang phần games nha. Ở đây có 2 trò. Chúng ta sẽ chơi trò kim cương trước. Chị thích giàu mà. Compromise. Oh, sorry. Compromise. Thỏa hiệp. Yeah. Cooperate. Hợp tác. Negotiate. Thương lượng. 911 điểm. Ok. Chúng ta chơi trò speller nhá. Để check phần spelling. Read the questions at the top of the screen. Câu hỏi sẽ ở đầu màn hình. Shoot the alien to spell the answer. Bắn vào những người ngoài hành tinh để đánh vần đúng câu trả lời. Collect power-ups and bonuses. Chúng ta sẽ có được sức mạnh và có thêm điểm. Hợp tác là gì ta? C. Bắn điểm trước. Đó, chị được điểm. Correct. Yeah, đã bị sai. Bắn điểm trước. Thỏa hiệp. Thầy là gì các bạn? Compromise. Bắn điểm. What next? Oh my god. Ok, vậy là các bạn thấy không? Chị đã bị thua, nhưng chị vẫn còn 2 mạng nữa. Đó là cách sử dụng phần mềm Cram. Các bạn nhớ chăm làm flashcard và học đầy đủ nhé.